sông sông số du thuyền ta xa bờ, vang vang tiếng hò nhịp chia ta mong chờ, biển nói lên từng bao ngày thương nhớ. Anh Vũ ơi, tía lên chơi nè. Không cây khoan hả? Không, mà làm thêm như tụi nó mấy cô gái Sài Gòn chú. Đợi học xong cưới luôn. Tao nhắm nó cho thằng Vũ á. Đây là Vân. Đây là thằng Vũ. Như vậy sẽ đau phải không? Vũ lúc nào cũng muốn mình là Vân. Tại sao? Để có thể cảm nhận Thăng trong cơ thể mình. Anh sao vậy? Tao bận. Em ngoan ngồi đây chờ. Biết sao sớm mai nó trở thành thằng đá đông.